Xin chào tất cả các bạn, mình là Hồng. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn những kinh nghiệm tự học để đạt được topic 5 chỉ trong vòng 2 tháng mà không cần phải quá nỗ lực. Đặc biệt là các bạn đã và đang học topic hoặc các bạn đã từng thi đi thi lại mà chưa đạt được cấp độ như mong muốn. Còn bạn nào chưa hề biết gì về topic hoặc đang có ý định thi thì mình mong bài chia sẻ này sẽ như là một nguồn để các bạn tham khảo. Giống như tiêu đề giới thiệu thì đây hoàn toàn là kinh nghiệm thật của mình. Mình thi lần đầu tiên và đạt được cấp 5. Chỉ sau 2 tháng tìm hiểu về topic, cấu trúc đề thi, thời gian cho 3 kỹ năng nghe, đọc, viết và cách làm từng tạng đề. Cụ thể là mình dành 4 tuần đầu tiên để tìm hiểu về topic và chỉ thực sự luyện đề cũng như bấm thời gian làm đề trong 4 tuần cuối cùng trước khi thi. Mình dùng duy nhất 2 nguồn tài liệu luyện thi, đó là các đề thi thật trên trang chủ topic từ kỳ 47 trở đi và quyển topic master trung và cao cấp. Những kinh nghiệm này một phần mình tự đúc kết được, một phần mình học được từ thầy Bách tại IELTS, nên mình mong nó sẽ giúp được các bạn phần nào trong quá trình học và thi. Ok, mình bắt đầu luôn. Mình sẽ chia quá trình học làm 2 giai đoạn. Giai đoạn 1, 4 tuần đầu tiên là giải đề. Giai đoạn 2, 4 tuần cuối cùng là làm đề. Nghe có vẻ hơi buồn cười, nhưng nếu làm ngược lại như vậy, các bạn sẽ tiết kiệm được rất nhiều thời gian. Ở giai đoạn 1, các bạn đừng vội làm đề mà hãy lấy ngay tờ đáp án, điền hết đáp án vào đề. Sau đó, các bạn hãy dành thời gian phân tích các dạng đề thi. Vì là giải đề nên các bạn cứ dành vài tiếng ra làm, tra từ điển thoải mái, không cần quan tâm đến thời gian. Các bạn điền xong hết đáp án vào đề chưa ạ? Xong rồi thì mình chuyển sang bước 2, đó là phân tích các dạng đề thi. Đầu tiên là đề thi đọc, có tất cả 8 dạng như bảng mình liệt kê bên dưới. Và mình sẽ dừng lại một chút để các bạn tiện theo dõi. Đây, như các bạn quan sát thì có tất cả 8 dạng câu hỏi chính từ câu 1 đến câu 43 đã được liệt kê trong bảng. Từ câu 1 đến câu 4, 알맞은 어휘나 표현 고르기, có nghĩa là chọn từ mới hoặc ngữ pháp phù hợp để điền vào chỗ trống. Từ câu 5 đến câu 8, 광고문 읽고 화제 파악하기, có nghĩa là chọn tiêu đề phù hợp với đoạn quảng cáo hay thông báo. Từ câu 9 đến câu 12, 읽은 내용과 같은 것은 고르기, có nghĩa là chọn câu trả lời đúng với nội dung bài đọc. Từ câu 13 đến câu 15, 글의 흐름에 맞게 문장 표현하기, có nghĩa là sắp xếp các câu theo thứ tự đúng để được một đoạn văn hoàn chỉnh. Từ câu 16 đến câu 22, 빈칸에 알맞은 내용은 고르기, có nghĩa là chọn cụm từ hoặc ngữ pháp đúng để điền vào chỗ trống. Từ câu 25 đến câu 27, 기사의 표제에 맞는 설명 고르기, có nghĩa là chọn câu đúng với tiêu đề của bài báo đã cho. Từ câu 35 đến câu 38, 중심 생각, 주제 고르기, có nghĩa là chọn suy nghĩ trọng tâm hoặc chủ đề của đoạn văn. Từ câu 42 đến câu 43, 빈자, 화자, 이해하기, có nghĩa là chọn mục đích viết của tác giả hoặc thái độ của nhân vật trong câu đã được gạch chân. Và các bạn lưu ý là các câu không được liệt kê trong bảng cũng đều thuộc 8 dạng này, nhưng mà trật tự các câu sẽ bị đảo đi một chút nha các bạn. Hôm nay mình sẽ demo cho các bạn kỳ topic mới nhất vừa được công bố trên trang chủ topic, đó là kỳ 64. Từ câu 1 đến câu 4 như bảng vừa liệt kê là dạng 알맞은 어휘나 표현 고르기, có nghĩa là chọn từ mới hoặc ngữ pháp phù hợp để điền vào chỗ trống. Dạng bài này thì ngữ pháp chưa có gì là phức tạp nên các bạn cố gắng đừng để sai nhé. Mình sẽ vào luôn câu 1. Câu 1 đáp án là 2, 보거나, bởi vì ngữ pháp 거나 có nghĩa là hoặc, chỉ hai hành động ngang bằng nhau thì mình sẽ dịch câu 나는 주말에는 보통 영화를 보거나 운동은 한다, là tôi thường xem TV hoặc là tập thể dục vào cuối tuần. Đáp án số 1 và đáp án số 4 là sai bởi vì ngữ pháp chiman và toni có nghĩa là nhưng, chỉ hai hành động trái ngược nhau. Và đáp án số 3, ngữ pháp rieko cũng sai luôn bởi vì nó có nghĩa là định để làm một việc gì đó. Nên là 3 đáp án này sẽ bị loại. Sang câu số 2, đáp án là 1, 담막한다, bởi vì ngữ pháp 간다
có nghĩa là đang, trở nên, thì mình sẽ dịch câu 동생이 점점 아버지를 닮아간다 là em của tôi thì càng ngày càng giống bố. Đáp án số 2 là sai bởi vì ngữ pháp 기도한다 có nghĩa là lúc thế này lúc thế kia. Đáp án số 3 닮았나보다 ngữ pháp 앗엇나보다 có nghĩa là có vẻ như, cũng sai luôn. Và đáp án số 4 ngữ pháp ni은 적이 없다 có nghĩa là chưa từng, thì đáp án này cũng không phù hợp nên là sẽ bị loại luôn. Từ câu số 3 đến câu 50 thì mình chỉ dùng một mẹo duy nhất để làm bài, đó là mình chỉ tìm các từ hoặc là cụm từ đồng nghĩa nhưng được viết theo các cách khác nhau ở trong câu hỏi và trong đoạn văn. Mình sẽ ví dụ luôn câu số 3 và câu số 4. Thì câu số 3 và câu số 4 các bạn chỉ cần quan tâm đến cụm từ đã được gạch chân, còn các cụm từ khác thì không cần quan tâm. Và sau đó các bạn sẽ tìm các cụm từ giống với các cụm từ được gạch chân ở trong câu hỏi thì các bạn sẽ tìm được đáp án rất là nhanh và chính xác. Mình sẽ ví dụ luôn câu 3. Câu 3 đáp án là 4 bởi vì ngữ pháp cô cha nó bằng với ngữ pháp 기위해 có nghĩa là nhằm, vì, để, nên mình sẽ dịch cả câu 정부는 일자리를 늘리고자 새로운 정책을 수립했다 là chính phủ đã hoạch định một chính sách mới để tăng việc làm. Đáp án số 1 là sai bởi vì ngữ pháp cha mà cha có nghĩa là ngay sau khi. Đáp án số 2 cũng không phù hợp bởi vì ngữ pháp terato có nghĩa là mặc dù. Đáp án số 3 cũng sai luôn bởi vì ngữ pháp 는 대신 có nghĩa là thay vì. Nên mình sẽ loại luôn. Câu số 4 cụm từ đồng nghĩa với cụm từ 고향인 셈이다 là đáp án số 4 có phải không ạ? 고향이나 마찬가지이다. Thì mình sẽ dịch câu 태어난 지 얼마 안 되어 서울로 왔으니 서울이 고향인 셈이다 là tôi đến Seoul sau khi sinh ra chưa được bao lâu nhưng mà Seoul giống như là quê hương của tôi vậy. Đáp án số 1 là sai bởi vì ngữ pháp riêng punita có nghĩa là chỉ. Còn câu số 2 ngữ pháp i면 좋겠다 có nghĩa là nếu như thế nào đó thì tốt. Còn câu số 3 ngữ pháp riêng 리가 없다 có nghĩa là không có lý nào. Đáp án này không phù hợp nên là cũng sẽ bị loại luôn. Từ câu 5 đến câu 8 là dạng 광고문, 인고, 화제, 파악하기 có nghĩa là chọn tiêu đề phù hợp với đoạn quảng cáo hay thông báo. Thì cách làm của dạng bài này là các bạn chỉ cần gạch chân từ khóa, có nghĩa là từ trong một câu, một đoạn, một văn bản mang một ý nghĩa quan trọng hoặc có mục đích nhấn mạnh theo ý của người viết. Sau đó các bạn liên kết các từ khóa lại để tìm từ đồng nghĩa trong câu hỏi. Mình sẽ ví dụ luôn câu 5. Câu 5 các bạn gạch chân tới từ khóa 더위 nghĩa là mùa nóng, 자연바람 gió tự nhiên. Và các bạn sẽ tìm ngay được đáp án là 1. Aircon có nghĩa là điều hòa phải không ạ? Đáp án số 2 청소기 máy hút bụi. Đáp án 3 냉장고 tủ lạnh. Đáp án 4 세탁기 máy giặt. Đều không liên quan đến từ khóa nên sẽ bị loại. Câu số 6 các bạn gạch chân tới từ khóa 모자 매일매일 사죠. Và các bạn sẽ liên tưởng ngay đến 은행 có nghĩa là ngân hàng phải không ạ? Đáp án là 2. Đáp án 1 병원 bệnh viện. Đáp án 3 여행사 công ty du lịch. Đáp án 4 체육관 sân vận động. Đều không liên quan đến từ khóa nên là sai. Sang câu số 7 các bạn gạch chân tới từ khóa 쓰레기 산 함께. Và chỉ cần nhìn 3 từ khóa này thôi thì các bạn hoàn toàn có thể chọn ngay được đáp án chính xác là 4 phải không ạ? 환경보호 bảo vệ môi trường. Đáp án 1 건강관리 quản lý sức khỏe. Đáp án 2 화재 예방 phòng chống hỏa hoạn. Đáp án 3 이웃사랑 tình làng nghĩa xóm. Đều không liên quan đến từ khóa nên bị sai.
Sang câu số 8, các bạn gạch chân dưới từ khóa 차려오신 9시부터 6시까지 책 읽는당 연권 한 달 동안 빌린. Và đây là cái bảng hướng dẫn sử dụng phòng tư liệu nên đáp án sẽ là 1 이용하네. Đáp án số 2 구입 문의 có nghĩa là hỏi về cách mua hàng. Đáp án 3 사용 순서 thứ tự sử dụng. Đáp án 4 교환 방법 phương thức đổi trả đều không liên quan đến từ khóa được gạch chân nên sẽ bị sai. Từ câu 9 đến câu 12 là dạng 읽은 내용과 같은 것은 고르기, có nghĩa là chọn câu trả lời đúng với nội dung của bài đọc. Thì cách làm của dạng bài này là các bạn đọc câu hỏi trước, sau đó các bạn đọc ngược lên bài đọc để tìm thông tin. Đọc những câu hỏi nào các bạn đọc ngược lên bài đọc để tìm thông tin đến đó, vừa đọc vừa loại đáp án sai. Thì làm như vậy các bạn sẽ tiết kiệm được rất nhiều thời gian cho những câu hỏi sau vì chỉ phải đọc một lần duy nhất và xác suất chọn được đáp án đúng cũng sẽ rất là cao. Theo kinh nghiệm riêng của mình thì thông tin của câu hỏi sẽ tương ứng luôn với thông tin của bài đọc. Và trong một số trường hợp thì thông tin của các câu sẽ bị đảo thứ tự đi một chút. Ví dụ như là thông tin câu hỏi 1 tương ứng với đoạn 1 của bài đọc, thông tin câu hỏi 2 tương ứng với đoạn 3 của bài đọc, thông tin câu hỏi 3 tương ứng với đoạn 5 của bài đọc, thông tin câu hỏi 4 tương ứng với đoạn 4 của bài đọc. Kiểu như vậy. Mình sẽ ví dụ luôn cho các bạn câu 9. Câu 9, giả sử mình chưa biết đáp án là gì thì mình sẽ đọc câu hỏi trước. Câu 1. 이 대회는 이번에 처음으로 열린다. Có nghĩa là đại hội này được tổ chức lần đầu tiên. Câu này là sai, bởi vì cụm 처음으로 lần đầu tiên trái với cụm 제3회 lần thứ 3 ở ngay đoạn 1 của bài đọc, phải không ạ? Đây, câu hỏi 1 tương ứng với đoạn 1 của bài đọc. Và vừa đọc mình sẽ vừa loại đáp án sai đi như thế này. Câu số 2 là đúng bởi vì cụm 누구나 참가할 수 있다 có nghĩa là ai cũng có thể tham gia. Bằng với cụm 참가 대상 제한 없음 có nghĩa là đối tượng tham gia không giới hạn ở ngay đoạn 3 của bài đọc. Câu này thì thông tin đã bị đảo thứ tự đi một chút, có phải không ạ? Câu số 3 là sai bởi vì cụm 돈은 내야 한다 có nghĩa là phải trả tiền, trái với cụm 참가비 무료 miễn phí. Nên mình sẽ gạch luôn. Câu số 4 cũng sai luôn bởi vì cụm 준반 장소 trái với 인초 기념관까지 ở đoạn 4 của bài đọc nên sẽ bị loại luôn. Sang câu số 10, đáp án là 3. Các bạn phân tích tương tự. Vậy là hôm nay mình đã chia sẻ cho các bạn các dạng bài chính trong bài thi đọc topic và cách làm bài cụ thể của từng dạng từ câu 1 đến câu 10. Nếu các bạn thấy video của mình hay và hữu ích thì hãy nhấn nút đăng ký, chia sẻ hoặc thích để giúp mình có thêm động lực làm các video tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.